Trong thế giới hoang dã, không có chỗ cho sự khoan nhượng. Những kẻ săn mồi luôn đối đầu trong cuộc chiến sinh tồn, và đôi khi đó không chỉ là tranh giành thức ăn mà còn là sự trả thù. Hôm nay chúng ta sẽ chứng kiến một trong những cuộc chiến khốc liệt nhất giữa hai loài săn mồi tàn bạo bậc nhất châu Phi, chó hoang và linh cẩu. Hai kẻ thù truyền kiếp luôn đối đầu trên thảo nguyên, nơi chỉ kẻ mạnh mới có thể tồn tại. Linh cẩu, những kẻ cướp bóc xảo quyệt với cú cắn mạnh nhất trong thế giới động vật, luôn rình rập để cướp đi thành quả của kẻ khác. Nhưng chó hoang châu Phi không dễ bị bắt nạt. Chúng là những thợ săn đáng gờm với chiến thuật bầy đàn hoàn hảo và tốc độ đáng kinh ngạc. Lần này, chó hoang đã mất đi một con non sau cuộc tập kích tàn nhẫn của bầy linh cẩu. Nhưng chúng không bỏ qua. Một cơn thịnh nộ dâng trào, trả thù là điều không thể tránh khỏi. Liệu bầy chó hoang có đòi lại công bằng? Hay lũ linh cẩu sẽ tiếp tục thống trị bằng sự tàn nhẫn của mình? Chào mừng đến với cuộc chiến chó hoang và linh cẩu. Bình minh ló dạng với ánh sáng mờ ảo. Trên thảo nguyên rộng lớn của châu Phi, một đàn linh cẩu tụ tập xung quanh con mồi của chúng, xé xác với sự hung dữ man rợ, mùi máu lan tỏa. Lời mời im lặng đến những kẻ săn mồi khác đang ẩn núp gần. Sư tử tiến lên một cách thận trọng. Cơ bắp của nó căng thẳng. Bước chân đo lường, mắt nhìn chằm chằm vào chúng. Mỗi ánh mắt của sư tử khóa chặt vào những con linh cẩu, một sự pha trộn giữa đói và do dự trong chúng. Mắt cả hai bên trao đổi, chuyển động của chúng chậm rãi và tính toán sẵn sàng cho bất kỳ cuộc tấn công bất ngờ nào, cũng khiến những con sư tử ngước nhìn lên con mồi của chúng. Mắt nheo lại, cơ bắp căng thẳng trước mối đe dọa đang đến gần, với tiếng cười lạnh lẽo của những con linh cẩu. Vòng tròn gần hơn thử thách sự kiên nhẫn của sư tử bằng cách sử dụng sức mạnh áp đảo của chúng. Số lượng linh cẩu phát động một cuộc tấn công phối hợp từ mọi phía. Sư tử bắt đầu rút lui từng con một. Một người bị đẩy lùi bởi sự hung dữ của bầy đàn. Cuối cùng đã bị đánh bại hoàn toàn và cúi đầu cay đắng. Sự sỉ nhục, những con linh cẩu hú lên chiến thắng, kéo xác chết đi như chiến lợi phẩm của chúng. Chiến tranh, những con linh cẩu tiếp tục cãi vã, cắn xé khi chúng cạnh tranh để giành miếng mồi lớn nhất, chia sẻ. Nhưng không khí chuyển hướng, đôi mắt sắc bén từ bóng tối tập trung vào những con linh cẩu. Những chú chó hoang tiếp cận với những bước đi thống nhất, chính xác, thể hiện tính kỷ luật và tính toán chiến lược. Một sự bế tắc bắt đầu, cả hai bên đánh giá lẫn nhau với sự căng thẳng. Sự tĩnh lặng của con chó hoang đầu đàn hạ thấp cơ thể, mắt nhìn chằm chằm vào mục tiêu của nó. Tín hiệu tấn công trong một sự mờ nhạt, những con chó hoang lao nhanh, áp đảo, phá vỡ. Sự bình tĩnh của linh cẩu đã lấn át những con linh cẩu đang chộp lấy những miếng thịt và bắt đầu rút lui. Không muốn mạo hiểm đầy đủ chiến đấu với những con linh cẩu đang chạy về phía một khoảng đất trống xa xa. Tuyệt vọng giữ chặt những gì còn lại của chúng đã đánh cắp. Bầy chó hoang lao tới không ngừng nghỉ. Mắt chúng khóa chặt vào bữa ăn đang rút lui. Linh cẩu, những con chó hoang, thu hẹp khoảng cách. Sự quyết tâm không lay chuyển của chúng đã khiến linh cẩu rùng mình. Bầy đàn dồn vào góc gần một bụi cây thưa thớt. Những con linh cẩu quay xung quanh, sẵn sàng bảo vệ. Giải thưởng trận chiến nổ ra trong khoảnh khắc cơ thể va chạm trong cơn hỗn loạn điên cuồng. Sự bùng nổ của sức mạnh, những chú chó hoang bị áp đảo về số lượng đang tấn công vào đối thủ của chúng. Sự phối hợp và tốc độ đáng sợ từng con một của linh cẩu bị choáng ngợp. Họ mất tổ chức, rút lui, tiết lộ sự phát triển của họ. Tuyệt vọng, những con linh cẩu còn lại tản ra vào vùng hoang dã, bỏ lại bữa ăn của chúng trong niềm tự hào. Thác Savannah im lặng một lần nữa. Chiến lợi phẩm của chiến tranh hiện được những kẻ mạnh nhất tuyên bố đóng gói ở đằng xa. Những con linh cẩu bị đánh bại, ngừng cười bây giờ nhuốm màu. Sự sỉ nhục và lời thề trả thù. Trận chiến kết thúc với những con chó hoang đứng. Chiến thắng sự thống trị của họ, xóa sạch những con chó hoang, vòng tròn giải thưởng của họ. Những chiếc răng sắc nhọn của chúng sáng lên khi chúng xé xác những con chó hoang, chiến thắng. Và không nao núng khi tận hưởng phần thưởng khó khăn mà mình đạt được. Con linh cẩu đầu đàn một lần nữa dừng lại, nhìn chằm chằm vào những con chó hoang ở Savannah. Nghỉ ngơi sau bữa ăn khó khăn kiếm được, người thủ lĩnh bị thương khập khiễng rời đi. Được bao phủ trong những vết thương sâu và thô trong bóng tối, những con linh cẩu tụ tập. Đôi mắt sáng rực của họ nhìn chằm chằm vào tên thủ lĩnh bị thương,
sự căm ghét bùng cháy trong mắt họ. Nhìn thấy điểm yếu và cơ hội để trả thù, những con linh cẩu đang kiên nhẫn chờ đợi, không bị gián đoạn mỗi bước của người dẫn đầu, kéo họ lại gần hơn với một tín hiệu nhanh chóng từ họ. Những thủ lĩnh của loài linh cẩu tung ra cuộc tấn công được tính toán của chúng. Một thành viên trong đàn hú lên, báo hiệu sự phát hiện ra sự vắng mặt của thủ lĩnh, vang vọng khắp nơi. Đồng bằng một con chó đóng băng hít người không khí mắt, nó khóa chặt vào một con nhuộm máu. Dấu vết một mùi ám ảnh vẫn còn ám ảnh bầy đàn, nhận ra số phận bi thảm của thủ lĩnh của chúng tại bàn tay của kẻ thù. Với đôi mắt rực cháy sự trả thù, họ âm thầm thông báo động thái tiếp theo của mình. Sự trừng phạt pháo đài Savannah hiện ra. Thành trì của linh cẩu vang vọng, tiếng gầm thấp, tiếng gầm gừ và sự mong đợi căng thẳng. Khi đàn linh cẩu tụ tập thành đàn đôi, mắt sắc bén của họ phản ánh một quyết tâm không lay chuyển đối với sự sắp xảy ra. Trận chiến với những chú chó hoang xuất hiện trên đường chân trời, di chuyển như một lực lượng thống nhất với bước đi được tính toán chính xác. Sải chân tự tin của họ gửi một thông điệp không nói ra, cuộc chiến trả thù đã bắt đầu. Những con linh cẩu chuẩn bị tinh thần căng thẳng đủ dày để cắt khi họ chuyển sang phòng thủ. Cả hai bên đều dừng lại, đôi mắt sắc bén của họ khóa chặt và sôi sục mãi mãi. Trong cái nóng thiêu đốt của Savannah, những chú chó hoang được thêm sức mạnh bởi đã phát ra tiếng hú thống nhất và lao vào pháo đài mà không sự do dự. Những con linh cẩu trả đũa gầm gừ và lao vào để đáp trả cuộc tấn công trực diện. Không khí rung chuyển dữ dội, những chú chó hoang nhanh chóng triển khai. Chiến thuật của chúng là cô lập từng con linh cẩu một cách chính xác và không ngừng nghỉ. Tốc độ những con linh cẩu bị áp đảo phân tán theo mọi hướng. Sự thống nhất của chúng bị phá vỡ bởi tọa độ tấn công. Những con chó hoang tận dụng lợi thế của chúng bằng cách cắn mạnh vào chân, và những câu chuyện về những con linh cẩu chạy trốn với độ chính xác, những con chó tấn công trong mỗi vết cắm chết người. Thủ lĩnh linh cẩu chiến đấu dũng cảm, xoay tròn và cắn trả, nhưng sức mạnh áp đảo tỏ ra quá mạnh. Máu nhuộm đỏ mặt đất khi con linh cẩu chiến đấu, tuyệt vọng, cắn xé từng nhát. Hướng dẫn: cả đàn hoạt động đồng bộ hoàn hảo, cô lập con linh cẩu. Hoàn toàn con linh cẩu cố gắng đứng dậy run rẩy, nhưng bầy không ngừng nghỉ, không đưa ra lời đề nghị nào. Những vết cắn liên tục của chú chó hoang làm giảm sức mạnh của linh cẩu, khiến nó quay cuồng một cách vô vọng. Con linh cẩu chiến đấu đến tận cùng, đôi mắt đầy vẻ thách thức ngay cả khi sức mạnh của nó làm phai màu. Savannah từng tràn ngập hỗn loạn trở lại với sự yên bình lừa dối, che giấu những vết sẹo của cảnh chiến đấu cuối cùng mờ dần đến con linh cẩu đang lục lọi của riêng chúng. Chu kỳ sinh tồn vĩnh cửu tiếp tục không ngừng nghỉ. Giữa lòng thảo nguyên châu Phi, cơn đói đã đẩy những chú chó hoang đến bờ vực tuyệt vọng. Đo lường những chú chó con trẻ hơn giữa những con trưởng thành, năng lượng vô biên của chúng mang lại nụ cười cho những người dày dạn kinh nghiệm. Những thợ săn trong bầy di chuyển cùng nhau, cơ thể gầy gò của họ phản ánh nhiều tuần. Essie đáng sợ, thức ăn một con lợn bướu đơn độc vô tình lạc vào lãnh thổ của chúng. Một đường dây cứu sinh. Đối với bầy đang đói, chó đầu đàn ra hiệu cho bầy. Sự phối hợp âm thầm của chúng cho thấy chúng là những thợ săn dày dạn kinh nghiệm. Lợn bướu không cảm nhận được gì cả, tập trung vẫn vào việc đào đất để tìm rễ cây. Những kẻ săn mồi thu hẹp khoảng cách, hòa trộn cơ thể của chúng vào màu vàng. Cỏ với độ chính xác được tính toán, nó dẫn đến sự hỗn loạn điện tích. Con lợn bướu bùng nổ, tăng vọt thúc đẩy nỗ lực tuyệt vọng của nó để trốn thoát. Bầy đàn bao quanh nó cắt đứt mọi đường thoát hiểm bằng sự luyện tập sự thiếu hụt bầy đàn, tham gia vào cơn đói dữ dội và phối hợp. Bản năng, Savannah chứng kiến một câu chuyện buồn khác về chiến thắng sống sót cho chó hoang. Ở đằng xa, linh cẩu canh chừng chờ đợi để có cơ hội đòi lại những gì đã để lại cho Savannah. Một câu chuyện về chiến thắng sống sót của những chú chó hoang. Từ xa, những chú linh cẩu xuất hiện, đôi mắt sáng rực nhìn chằm chằm vào con chó hoang, kiếm được một cách khó khăn. Những con linh cẩu ăn xác thối tiến lại gần một cách im lặng. Số lượng của chúng tăng lên sau mỗi bữa ăn. Khoảnh khắc kế hoạch của họ rõ ràng không thể nhầm lẫn, bị lạc trong bầy đàn thư giãn, không biết rằng có một mối đe dọa đang rình rập gần hơn từ phía. Những cái bóng báo động, những con chó hoang nhảy dựng lên tạo thành một vòng tròn phòng thủ xung quanh chúng. Bữa ăn cuộc tấn công của linh cẩu mở đầu. Một
Một trận chiến hỗn loạn và tàn khốc giành chiến lợi phẩm. Savannah bị áp đảo về số lượng, nhưng không hề nao núng. Những chú chó hoang chiến đấu với sự hung dữ tuyệt vọng bảo vệ chiến thắng khó khăn của họ. Số lượng lớn của linh cẩu bắt đầu áp đảo những con chó hoang đang làm thay đổi cục diện. Kiệt sức và bị thương, đàn chó hoang không còn lựa chọn nào khác ngoài việc rút lui, bỏ lại xác chết. Phía sau hang ổ, chú chó tìm thấy người bạn đời của mình bị thương nặng, và chú chó con của nó vô hồn vì cuộc chiến thác Savannah. Một lần nữa im lặng chờ đợi chương tiếp theo trong trận chiến không khoan nhượng này. Nỗi đau sinh tồn chuyển sang nó khi quyết tâm trả thù cho gia đình mình. Mất mát bị choáng ngợp bởi nỗi đau buồn, con đực đầu đàn phát ra tiếng thét đau đớn, tiếng hú buồn thảm, và ánh nắng buổi sáng chiếu rọi Savannah trong ánh sáng ấm áp, mang lại cảm giác sai lầm, hòa bình mà loài linh cẩu chơi với nhau. Niềm vui của họ che giấu những sự kiện tàn khốc của đêm trước. Cuộc hội họp của linh cẩu không chỉ là sự sống còn, nó là biểu tượng của khả năng phục hồi, sức mạnh và sức mạnh bền bỉ của cộng đồng ở đằng xa người cha chó hoang dõi, theo với lòng căm thù cháy bỏng cức mát khắc sâu trong anh Thìn vào nỗi đau của đứa cái đầu lòng của mình. Thúc đẩy ham muốn trả thù thúc đẩy anh ta để tập hợp anh ấy đóng gói những con chó hoang, tiến lên lặng lẽ qua bãi trò chuyển động của chúng đồng bộ và có mục đích. Trả thù đang cháy trong họ, trái tim lẩu cảm thấy nguy hiểm quá muộn trò chơi vô tư của họ. Hưởng chỗ cho những lực hoảng loạn để phân tán những con chó hoang lao về phía trước trong một cuộc tấn công dữ dội. Tốc độ và sự hung dữ của chúng áp đảo linh cẩu. Thủ lĩnh linh cẩu trở thành trung tâm của cơn thịnh nộ của chúng, bị bao vây và tuyệt vọng chiến đấu để trốn thoát. Những con chó hoang đã thu hẹp khoảng cách, cuộc tấn công phối hợp của chúng được thúc đẩy bởi bản năng và sự thèm khát không ngừng nghỉ. Công lý, con linh cẩu bị dồn vào chân tường và hoảng sợ chống trả một cách tuyệt vọng, nhưng không được phù hợp với sự hung dữ của con chó hoang. Con chó hoang đầu đàn mang đến đòn cuối cùng với cú cắn mạnh mẽ đã chấm dứt triều đại khủng bố của linh cẩu. Mãi mãi, con linh cẩu đầu đàn bị thương và kinh hoàng thoát ra ngoài, chạy trốn qua Savannah để lại dấu vết. Máu đã cạn kiệt và đau đớn. Con linh cẩu đầu đàn loạng choạng đi vào lớp của nó để tìm kiếm để được giúp đỡ, nhưng tìm thấy không có con chó hoang nào đuổi theo một cách không ngừng nghỉ, bởi sự trả thù ở những người đã xuống của chúng thành viên gói và bị hỏng gia đình. Trận chiến này không phải để sinh tồn mà là một cuộc trả thù đẫm cho một gia đình tan nát. Tách bầy đàn xông vào hang ổ xác thủ lĩnh bất của linh cẩu với cơn thịnh nộ không ngừng, họ điên cuồng và cắn nhau không ngừng. Cảnh tượng quá buồn bã. Từ xa, một con linh cẩu khác bất lực nhìn ánh mắt đau đớn của nó phản chiếu nỗi buồn cho vị lãnh đạo đã khuất, tràn ngập cảm xúc. Người quan sát quay lại và bước đi, để lại nó phía sau trong im lặng. Rút lui những con chó hoang sau khi đã trả thù và trở về hang của chúng. Cha bị tiêu thụ bởi không thể chịu đựng được của mình. Người cha nằm xuống, đôi mắt tràn ngập nỗi buồn khi những ký ức về gia đình ám ảnh trong đêm yên tĩnh. Ánh sáng buổi sáng nhẹ nhàng lan tỏa trên thảm cỏ vàng khô, mang theo hơi thở tươi mát. Vào lúc rạng sáng, một đàn linh cẩu lớn đi lang thang trên bậc thềm, đôi mắt sắc bén và tiếng cười của chúng ám ảnh sự yên tĩnh. Những con linh cẩu không săn mồi, nhưng tìm kiếm cơ hội. Ánh mắt tinh quái của họ phản bội ý định ăn cắp của họ. Gần đó, một con sư tử cái đang ăn xác một con hươu cao cổ non, máu của nó nhuộm đỏ cả mặt đất khô. Đất mùi thịt tươi kích thích bản năng của linh cẩu, chuyển động của chúng trở nên nhanh hơn và nhiều hơn, tập trung cảm nhận mối đe dọa đang đến gần. Sư tử cái gầm lên dữ dội, nanh để cảnh báo những kẻ ăn xác thối đang tới. Những con linh cẩu vẫn không hề nao núng, đôi mắt của chúng lấp lánh với sự xảo quyệt khi chúng vây quanh con sư tử cái như những người dày dạn kinh nghiệm. Những tên trộm phối hợp chuyển động và tiếng rít kỳ lạ khiến sư tử cái rơi vào thế bất lợi, mặc dù cô ấy tuyệt vọng cố gắng để bảo vệ việc chỉ huy với số lượng của họ. Những người theo chủ nghĩa sư tử rút lui miễn cưỡng từ bỏ. Xác hươu cao cổ được bầy linh cẩu xé xác tươi với sự hung dữ dữ dội khi chúng gầm gừ đấu tranh cho điều tốt nhất. Ngay cả sau khi ăn uống no nê, những con linh cẩu vẫn bồn chồn. Cơn đói của chúng vẫn chưa được thỏa mãn khi chúng tìm kiếm con mồi tiếp theo. Cơ hội không còn xa. Một nhóm chó rừng lưng đen đang nhai phần còn lại của sợi tóc mà không hề hay biết về sự xuất hiện của kẻ thù. Mối đe dọa. Lũ linh cẩu lao về phía trước một cách hung dữ. Ý định của chúng rất rõ ràng vì chúng không hề cố gắng che giấu bản thân.
Những con chó rừng gầm gừ và cắn để phòng thủ, nhưng nhanh chóng rút lui trước số lượng áp đảo của linh cẩu. Chỉ trong chốc lát, con mồi đã rơi vào nanh vuốt của linh cẩu. Hàm răng của chúng xé nát những gì còn sót lại. Sự uy nghiêm của sư tử hay tốc độ của báo Zepa, nhưng sự xảo quyệt của chúng khiến chúng trở nên đáng sợ trong vùng hoang dã khắc nghiệt. Sự sống còn không phải lúc nào cũng ủng hộ thợ săn, đôi khi những tên trộm xảo quyệt lại chiếm ưu thế. Cuộc sống Savannah tỏa sáng dưới những sắc thái ấm áp của mặt trời lặn, biến thảm cỏ khô thành màu vàng rực rỡ. Lê hiện ra kéo con mồi của nó là xác linh dương đến một nơi vắng vẻ cơ thể mạnh mẽ của nó. Di chuyển một cách duyên dáng, đột nhiên một tiếng động xa xa phá vỡ sự tĩnh lặng đang xuất hiện từ. Một đàn chó hoang châu Phi lớn tiến lại gần mắt họ, ánh mắt sáng lên đầy vẻ săn mồi. Thử đàn chó hoang châu Phi lao thẳng vào con báo. Con báo sợ hãi vì số lượng chó nên nó nhanh chóng bỏ chạy, bỏ lại con mồi phía sau. Con chó hoang lao vào xác chết với cơn đói dữ dội, xé xác bằng hàm răng sắc nhọn, máu phun ra khắp nơi. Mặt đất những con linh cẩu bị thu hút bởi sự náo động đang gieo với sự tính toán. Đói bầy linh cẩu tiến lại gần. Tiếng cười của chúng ngày càng lớn hơn thông báo. Nỗ lực thách thức những con chó hoang của họ. Một cuộc đối đầu dữ dội bắt đầu khi những con chó hoang không muốn giao nộp chiến lợi phẩm của chúng. Với tốc độ và độ chính xác linh cẩu trả đũa với sức mạnh tuyệt đối về số lượng, bộ hàm khổng lồ của chúng cắn nát máu và bụi của đối thủ, lấp đầy không khí khi trận chiến ngày càng dữ dội và mặt đất trở thành một mớ hỗn độn với những kẻ săn mồi gầm gừ. Kiệt sức và bị áp đảo về số lượng, bầy chó hoang thở hổn hển rút lui khi chúng bỏ lại bữa ăn của mình cho chiến thắng. Những con linh cẩu tiếp quản xé nát xác chết, với niềm vui hàm răng sắc nhọn của chúng nghiền nát xương với làm dịu những con linh cẩu ăn mừng một cách ồn ào mà không biết rằng chúng đã khơi dậy một mối hận thù sẽ bùng nổ một cuộc đối đầu không thể tránh khỏi khác. Bình minh ló dạng, ánh nắng nhạt nhẹ nhàng lan tỏa khắp đồng cỏ yên tĩnh, lẹt phủ những sắc vàng dịu nhẹ lên phong cảnh. Một con linh cẩu đơn độc rời khỏi bầy di, chuyển lặng lẽ tìm kiếm cơ hội để ăn cắp thức ăn từ những người khác. Mà mảnh đó tồn tại trong thời gian ngắn khoảng cách một bầy chó hoang châu Phi. Ẩn núp đôi mắt chúng rực cháy vì sự trả thù. Nhận ra kẻ thù cũ của mình, cơn giận dữ của con chó hoang bùng lên. Chúng di chuyển nhanh chóng bao quanh mục tiêu của mình. Như một phối hợp cơn lốc xoáy, con linh cẩu cứng đờ, nhận ra mối nguy hiểm quá muộn. Nó gầm gừ, kiên quyết chuẩn bị cho một điều không thể tránh khỏi. Chiến đấu với sự phối hợp hoàn hảo của loài chó hoang không để lại chỗ trốn thoát. Chúng cắn và cào liên tục, đẩy linh cẩu đến của nó. Tiếng kêu đau đớn cuối cùng xé toạc không khí trước khi con linh cẩu gục ngã dưới sự tấn công không ngừng nghỉ của những kẻ tấn công. Trên một gò đất xa xa, con linh cẩu đầu đàn quan sát toàn bộ cảnh tượng diễn ra bằng đôi mắt lạnh lùng của nó. Không chớp mắt trong cái chết hoang dã không chỉ là sự kết thúc mà còn là tia lửa thắp sáng những điều mới mẻ. Chu kỳ trả thù lặng lẽ quay trong mắt nó, là lời thề thầm lặng mà họ sẽ trả cho việc này. Chiến thắng những chú chó hoang châu Phi nghỉ ngơi gần hang ổ của chúng, những chú gấu con bò ra ngoài tắm nắng. Ánh nắng ấm áp buổi sáng gần con linh cẩu đầu đàn, ẩn núp đôi mắt xảo quyệt của nó hướng về hang ổ chờ đợi thời điểm hoàn hảo để đánh hai con lửng mật đi lạc vào lãnh thổ của những con chó hoang. Sự tò mò của chúng bước đi không biết đến mối nguy hiểm phía trước. Những chú chó hoang được cảnh báo bởi những kẻ xâm nhập lao ra khỏi hang, sủa và gầm gừ để đuổi lũ lửng đi. Chó mẹ hoang dã vội vã mang con mình trở lại hang, che chở cho nó khỏi cảnh hỗn loạn. Bên ngoài, bầy chó hoang châu Phi liên tục gây áp lực lên chúng và hai con lửng mật đã phản ứng. Giữa cảnh náo loạn, một chú chó con tò mò bò ra khỏi hang và đi lang thang, hướng về phía đám cỏ cao. Con linh cẩu ẩn núp đã vô tình nắm bắt cơ hội. Với độ chính xác chết người, nó lao về phía trước và tóm lấy những kẻ bất lực chó con sau khi đuổi hai con lửng mật đi. Bầy chó hoang đã quay trở lại đến hang ổ của chúng. Hoảng sợ khi nhận ra một trong những chú chó con mất tích, họ tìm thấy chú chó con nằm bất động trong hàm răng mạnh mẽ của con linh cẩu. Cảnh tượng thật đau lòng và tàn phá. Những con chó hoang biết hành động tàn ác này như sự trả thù của thủ lĩnh linh cẩu đen tối, đánh dấu trên chu kỳ của Savannah. Savannah châu Phi thức giấc như ánh sáng vàng của bình minh trải dài trên khắp không gian rộng lớn vô tận.
đồng bằng một con báo đơn độc đang rình mò cỏ cao quét đường chân trời để tìm mục tiêu tiếp theo. Một đàn linh dương đang gặm cỏ một cách thanh thản, không hề biết đến mối nguy hiểm đang rình rập. Đột nhiên con báo lao về phía trước với tốc độ và độ chính xác đáng kinh ngạc, nhắm vào môi trường xung quanh. Đột nhiên con báo lao về phía trước với tốc độ và độ chính xác cao, nhắm vào con mồi. Một con linh cẩu xuất hiện như con mồi ở đằng xa, ánh mắt xảo quyệt khóa chặt vào con báo tươi. Giết con linh cẩu đang quan sát tính toán động thái của nó, chờ đợi thời điểm hoàn hảo để. Mùi máu tanh của con mồi lan tỏa khắp đồng cỏ savanna, thu hút sự chú ý của một bầy chó hoang gần đó. Với sự phối hợp vô song, bầy đàn di chuyển như một, bản năng sắc bén của chúng dẫn dắt chúng hướng tới. Con báo gầm gừ thách thức, nhưng biết rằng nó không thể bảo vệ con mồi của mình trước động vật hoang dã. Bầy chó hoang bắt đầu tấn công, số lượng áp đảo của chúng buộc con báo phải rút lui. Trận chiến nổ ra khi những con chó hoang và linh cẩu lao vào nhau dữ dội để giành xác chết. Số lượng vượt trội của chó hoang đã buộc những con linh cẩu phải rút lui, để lại bầy đàn đẫm máu, nhưng chiến thắng vẻ vang phải trả giá khi một con chó hoang bị thương nằm bất tỉnh, nhắc nhở về thực tế khắc nghiệt của savanna. Bầy đàn di chuyển rời khỏi chiến trường phía sau trong tìm kiếm cơ hội. Đồng cỏ châu Phi trải dài vô tận, một chiến trường sinh tồn nơi kẻ săn mồi và con mồi cạnh tranh nhau. Trò chơi chết người. Một bầy chó hoang di chuyển nhanh chóng, mũi hướng xuống đất, quét không khí để tìm mùi hương. Con mồi mà chúng phát hiện là một đàn linh dương đang gặm cỏ một cách bình thản, mà không hề hay biết mối nguy hiểm đang rình rập chúng từ phía xa. Cuộc rượt đuổi bắt đầu khi những chú chó hoang lao ra khỏi bãi cỏ. Chiến lược của chúng dựa trên tốc độ và sự phối hợp. Với sự chính xác và tinh thần đồng đội, bầy đàn bao quanh một chú Impala trẻ đang cắt đuôi của nó. Tuyến đường bầy đàn áp đảo, Impala kéo nó xuống một cách hung dữ, một màn trình diễn tàn bạo về sự thô sơ của thiên nhiên. Sự sống còn của bầy đàn, cùng nhau ăn mừng, một minh chứng cho sự đoàn kết và phần thưởng của việc săn bắt hợp tác. Từ xa, đàn linh cẩu đánh hơi thấy mùi máu bằng chiếc mũi sắc nhọn của chúng, dẫn chúng đến chỗ đàn chó hoang. Giết chết, đôi mắt của họ sáng lên với tham khi họ tiến gần hơn một chút, chờ đợi cơ hoàn hảo để tấn công. Dồn dập bằng tiếng cười khúc khích và gầm gừ bản năng cơ hội của chúng, lái xe họ vào chiến đấu với những con chó hoang trả đũa dữ dội bằng cách sử dụng số lượng vượt trội của chúng để bao vây. Những con linh cẩu phản công, răng va vào nhau và móng vuốt quệt vào nhau khi cuộc chiến trở thành màn trình diễn tàn khốc của sự sống còn và thô sơ. Bản năng của linh cẩu dưới sự tấn công phối hợp rút trong tuyệt vọng để thoát khỏi vòng vây. Những con linh cẩu chùm bước trước cuộc tấn công phối hợp, rút lui trong tuyệt vọng để thoát khỏi vòng vây, đóng gói. Những con linh cẩu bị đánh bại và bị thương nặng, khập khiễng đi xa, tiếng kêu của chúng thay thế bằng những tiếng rên rỉ của những chú chó hoang rời khỏi hiện trường. Chiến thắng như mệt mỏi khi savanna dần trở lại nhịp điệu tự nhiên của nó. Khi mặt trời vàng lặn xuống dưới chân trời, savanna, cuộc sống thức dậy với ban sơ bản năng một con báo mẹ di chuyển với im lặng, đôi mắt của cô khóa chặt vào một con nai đang gặm cỏ, cơn đói thúc đẩy cô. Với tốc độ nhanh như chớp, cô ấy tung ra những móng vuốt mở rộng mục tiêu của cô ấy mà không biết về cuộc tấn công sắp xảy ra, cuộc rượt đuổi ngắn nhưng dữ dội. Savanna khẳng định một câu chuyện sống sót khác trước khi cô ấy có thể tận hưởng gió của mình. Bóng tối khuấy động, một vị khách không mời xuất hiện, nguy hiểm rình rập, con chó hoang tấn công mà không có do dự. Nhiều chó hoang xuất hiện răng lóe sáng dưới ánh sáng mờ dần, áp đảo và áp đảo. Mẹ báo rút lui, bỏ lại chiến lợi phẩm khó khăn của mình ngay khi đàn chó hoang đang vui mừng bữa ăn bị đánh cắp của họ. Một cái bóng lờ mờ, con linh cẩu đã. Con linh cẩu đến và không lãng phí thời gian, lao tới, xua đuổi những con chó giành lấy xác chết như của nó. Sở hữu và một bầy chó hoang xuất hiện đói khát và không ngừng nghỉ. Sự đoàn kết biến thủy triều thành hỗn loạn, bùng nổ như chó và linh cẩu. Đụng độ răng xé móng vuốt cào, không thương tiếc, không thỏa hiệp. Con linh cẩu đẫm máu và bị đánh bại, chạy trốn vào màn đêm để lại đằng sau, nhưng sự trả thù vẫn còn trong không khí. Mỗi bước chân trên vùng đất này viết nên một chương mới của sự sống còn. Một buổi sáng trong xanh mở ra trên bước chân vô tận, tràn đầy sức sống và sự tĩnh lặng. Dự đoán một bầy chó hoang cùng nhau tiến về phía trước, đồng loạt nhìn chằm chằm để tìm kiếm một cách dễ dàng. Con mồi.
Chúng dừng lại ở rìa vách đá bên dưới hang ổ ẩn giấu, nơi những chú báo con đang chơi đùa mà không hề hay biết nguy hiểm. Những chú chó lao xuống một cách nhanh chóng, thân hình bóng bẩy của chúng di chuyển như những cái bóng về phía đứa bé không hề hay biết. Báo hoa mai, nhưng may mắn đứng về phía báo con, chúng chạy qua các khe hẹp để tránh bị cắn. Hàm răng ở xa con báo mẹ đang săn đuổi, con mắt sắc sảo của nó đang khóa chặt vào một con chim đầy màu sắc trong. Bay với một cú nhảy, cô bắt được con chim. Một bữa ăn nhỏ nhưng quan trọng cho con báo con đang lớn của mình, không biết về mối nguy hiểm mà đàn con của cô phải đối mặt. Cô mang con mồi trở lại qua bãi cỏ đồng bằng, nhưng nguy hiểm vẫn rình rập một chú báo con tò mò, tinh nghịch, đi lang thang quá xa, không biết điều gì đang chờ đợi. Phía trước, chú báo con cảm nhận được mối nguy hiểm. Đôi chân nhỏ bé của nó vội vã chạy về phía cái cây gần nhất để tìm nơi an toàn. Những chú báo con rất thông minh. Chú báo nhỏ bé chạy nhanh lên cây, thoát khỏi cú đớp của hàm con chó, chạy nhanh bên dưới gầm gừ và nhảy vọt. Nhưng nó vẫn ẩn núp giữa các nhánh cây. Trên Savannah, sự sống còn là một trò chơi không ngừng nghỉ. Mọi cuộc săn đòi hỏi sự chính xác và khéo léo làm việc nhóm. Một tiếng xào xạc đột ngột trong cỏ cho thấy một con Impala là mục tiêu hoàn hảo cho bầy đói, với độ chính xác giống như quân đội bầy đàn bao quanh. Impala cắt đứt mọi khả năng trốn thoát. Tuyến đường truy đuổi bắt đầu, Impala chạy trốn nhưng bầy đang tiến gần. Chỉ vài phút sau, con mồi đã bị bắt một cách nhanh chóng và tàn nhẫn. Bầy đàn tập hợp xung quanh giết chết bữa tiệc của chúng, bắt đầu từ khi còn nhỏ. Những chú chó được cho ăn và bảo vệ ở nơi khác. Một con báo mẹ duyên dáng săn đuổi hình dạng bóng bẩy của cô ấy đang rình rập một con Impala khác qua. Cỏ nhảy nhanh, cô ấy tấn công con mồi bằng hàm răng mạnh mẽ của mình để đảm bảo cuộc săn kết thúc nhanh chóng. Nhưng chiến thắng thì ngắn ngủi. Linh cẩu xuất hiện, chúng xuyên qua sự tĩnh lặng, nhanh chóng nghĩ đến người mẹ. Con báo kéo con linh dương vào nơi an toàn dưới một cái cây gần đó. Con linh cẩu đang đợi bên dưới. Bệnh nhân trải qua quá trình quét mắt mỏng để tìm con mồi dễ dàng hơn. Cuối cùng, chúng bỏ lại cơn đói dẫn chúng đến với những con chó hoang. Hãy chiêu đãi những chú chó hoang trong khi chúng đang thưởng thức bữa ăn của mình, đảm bảo sự đoàn kết của chúng. An toàn, ngay cả với những thành viên nhỏ tuổi nhất, nhưng đôi tai nhạy bén của chúng có thể phát hiện ra mối đe dọa và vị khách không mời mà đến bằng cách đánh hơi để có cơ hội. Một con chó hoang bị thương nằm gần đó, dễ bị tổn thương trước bản năng săn mồi của linh cẩu, nhưng cả đàn đoàn kết lại từ chối từ bỏ của riêng mình hoặc đầu hàng khó khăn hơn và giết chết. Răng va chạm, móng vuốt chúng nó và linh cẩu bị áp đảo bởi bầy sự hung dữ nhận ra đánh bại linh cẩu, khập khiễng đi và liếc lại bằng đôi mắt xanh. Bầy đàn hân hoan tập hợp những thành viên bị thương được bảo vệ và giải thưởng của họ được bảo vệ. Tại Savannah, sự đoàn kết và sức mạnh thường tạo nên sự khác biệt giữa sự sống còn và thất bại khi mặt trời lặn. Bóng tối trải dài trên Savannah báo hiệu sự kết thúc của một cuộc chiến tàn khốc khác. Ngay những con chó hoang tập hợp lại liếm vết thương của chúng. Đôi mắt phản chiếu chiến thắng nhưng cũng kiệt sức trên khắp đồng bằng. Những con linh cẩu rút lui vào bóng tối, tiếng cười của họ khoét sâu chiếc mặt nạ che giấu sự cay đắng. Thất bại, cả hai bên đều phải trả giá đắt. Cơ thể họ đầy sẹo, hàng ngũ của họ mỏng đi, nhưng lòng căm thù của họ vẫn bùng cháy trên Savannah, từng sôi động. Giờ đây mang dấu vết của cuộc chiến tranh đẫm máu bất tận của họ, những con đường mòn và cỏ bị dẫm đạp. Mỗi cuộc chạm trán đều để lại những vết thương về thể xác và tinh thần lâu dài, thúc đẩy một chu kỳ trả thù và trả thù không ngừng. Sự sống còn của cuộc chiến này thu hút nhiều hơn, chỉ có hai đối thủ bị bắt trong cuộc đấu phải trả giá bằng cuộc sống. Savannah phát triển mạnh mẽ nhờ cuộc đấu tranh vĩnh cửu này, vẻ đẹp và sự tàn bạo đan xen phản ánh cuộc sống, và vì thế chiến tranh vẫn tiếp diễn và chu kỳ bất tận của sự thù hận, sự sống còn và sự trả thù định nghĩa những đối thủ định mệnh này.